Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 50, Tiêu Viêm dẫn theo mọi người đã liền một mạch đi tới Phong Thành hội quân cùng nhị ca Tiêu Lệ. Lúc này, ở tại Phong Thành, chứng kiến Tiêu Viêm xuất hiện mang theo không biết cường giả, nét mặt mọi người không khỏi có chút vui mừng. Còn Tiêu Lệ, lần này xuất quân, anh ấy cũng mang tới 5 người, cấp bậc của họ cũng đều là đấu vương cường giả. Thấy sự xuất hiện của 5 người này, Tiêu Viêm cũng có chút vui mừng, nhìn họ, thanh âm Tiêu Viêm liền vang lên nói: "Đa tạ các vị đến tương trợ, Tiêu Viêm sẽ ghi nhớ ở trong lòng, chờ sau khi chuyện này thành công, chắc chắn sẽ có một phần thù lao khiến cho mọi người thỏa mãn." Nghe những lời này, 5 tên kia hào hứng đáp: "Chỉ cần Tiêu môn chủ ra lệnh, cho dù Vân Lam Tông có mạnh mẽ bao nhiêu, chúng ta cũng sẽ khiến bọn chúng máu chảy thành sông." Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng liền gật đầu, thế nhưng ở bên cạnh, thanh âm của ông Cốt Lão đã liền vang lên nói: "Tiêu môn chủ, lần này đi ra Mạ Đế Quốc, quả thực chính là đường xa vạn dặm, bởi vậy chúng ta phải để một ít lực lượng ở lại, không thể để vườn không nhà trống." Nghe xong, hướng ánh mắt về phía 3 người ông Cốt Lão, Tiêu Viêm thanh âm cũng liền vang lên nói: "Ba vị có thể tự mình đến cũng xem như thực hiện ước định lúc trước, Tiêu Viêm tự nhiên sẽ không trách cứ. Thế nhưng, ba vị cũng nên biết, hành động lần này sẽ có một chút nguy hiểm. Vì thế, lúc đang cùng Vân Lam Tông giao thủ, ngàn vạn không nên có ý gì khác, nếu không thì..." "Tiêu môn chủ xin yên tâm, nếu đã đáp ứng giúp ngươi một tay, như vậy là chúng ta đều cùng đứng trên một cái thuyền, đục thủng thuyền chúng ta sẽ không bao giờ làm." "Được, như vậy tự nhiên là tốt nhất, chỉ cần sau khi chuyện này thành công, mấy vị muốn đòi hỏi thù lao gì, Tiêu Viêm chắc chắn đáp ứng, không có nửa điểm chậm trễ." Nói dứt lời, Tiêu Viêm cũng liền quay đầu lại nhìn nhị ca Tiêu Lệ, bởi vậy như hiểu ý, Tiêu Lệ liền đưa tay lên huýt sáo ra hiệu. Nương theo đó, rất nhiều chiến thuyền cũng liền xuất hiện trước mắt mọi người. Nhìn thấy chiến thuyền xuất hiện trước mắt, Tiêu Viêm vui mừng. Sau đó, thanh âm đã liền vang lên nói: "Còn chờ gì nữa, mọi người lập tức lên hổ ưng thú, ngày hôm nay bắt đầu trở về ra Mạ Đế Quốc." Lời nói chấm dứt, hai cánh khẽ động, Tiêu Viêm liền dẫn đầu phóng người lên chiến thuyền. Thấy vậy, hai cánh khẽ động, mọi người cũng liền phóng người lên. Và rất nhanh, sau khi toàn bộ quân số tập hợp đầy đủ, con thuyền cũng liền rời đi hướng về ra Mạ Đế Quốc mà tới. Đứng trên mạn thuyền, nhìn về phía trước, bàn tay nắm lại sau đó giơ về phía trước, thanh âm mạnh mẽ của Tiêu Viêm đã liền vang lên nói: "Ra Mạ Đế Quốc, Vân Lam Tông, Tiêu Viêm ta đã trở lại." Cũng trong lúc đó, ở tại Mễ Đặc Nhĩ gia tộc, sau lần Hải Ba Đông bị đám người bịt mặt tập kích, Mễ Đặc Nhĩ gia tộc rất nhanh đã cho người thám thính nhất cử nhất động của Vân Lam Tông. Bởi vậy, theo lời của Nhã Phi, nàng đã liền phát hiện ra bọn chúng đang có dấu hiệu hành động. Bởi vậy, trong cuộc họp bàn, mọi người đã liền đưa ra kế sách đối phó với Vân Lam Tông, bởi vì rất có thể bọn chúng sẽ tấn công Mễ Đặc Nhĩ bất cứ lúc nào. Và cũng trong lúc đó, ở tại Vân Lam Tông, bên trong một căn phòng trống nơi Vân Vận đang ngồi, cánh cửa phía sau nàng đột nhiên mở ra. Sau đó, thanh âm Vân Sơn đã liền vang lên nói: "Vận Nhi, còn đang tức giận sư phụ sao? Bất ngờ thật, hôm nay lão sư lại rảnh rỗi đến cấm điện này. Vận Nhi, tính tình ngươi vẫn như vậy, vì một Tiêu gia không hề liên quan, ngươi liền quên lão sư đối với ngươi tốt như thế nào. Lão sư nhiều năm bồi dưỡng, Vân Vận tự nhiên ghi nhớ trong lòng. Thế nhưng, một cái Tiêu gia nho nhỏ, ngươi cần gì phải khiến bọn họ như vậy?" Nghe tới đây, Vân Sơn đột nhiên tức giận, sau đó vung tay áo lên nhìn Vân Vận quát lớn nói: "Một tên tiểu bối tự cho mình là có thiên phú mà thôi. Tiểu tử kia bị truy sát phải trốn khỏi đi ra Mạ Đế Quốc đã 3 năm, đến giờ vẫn không có chút tin tức nào, không chừng hắn đã bỏ mạng rồi. Chỉ cần ngươi quên đi tiểu tử kia, ta sẽ cho ngươi lên làm tông chủ một lần nữa. Nhưng nhìn bây giờ, ngươi vẫn không quên được hắn. Tiêu gia kia, ta sẽ tuyệt đối không bỏ qua, ta đã nhận được tin tức, tàn dư của Tiêu gia chắc chắn đang được Mễ Đặc Nhĩ gia tộc che chở. Cái lão Hải Ba Đông này 3 lần 4 lượt ngăn trở việc của Vân Lam Tông ta, hắn nghĩ rằng lão phu thật sự không dám thu thập hắn phải không? Cái gì? Ngươi muốn động đến Mễ Đặc Nhĩ gia tộc? Lẽ nào lão sư ngươi muốn Vân Lam Tông đứng ở thế đối lập với tất cả mọi người ở Gia Mạ Đế Quốc sao? Một đám hề nhảy nhót mà thôi, nếu bọn họ muốn động, vậy cũng tốt, có thể tiêu diệt một lần, đối với Vân Lam Tông chúng ta mà nói cũng tốt. Lão sư, người cứ khăng khăng không chịu tỉnh ngộ như thế, Vân Lam Tông sớm muộn gì cũng sẽ bị hủy ở trên tay người. Vân Vận, hiện tại ngươi càng lúc càng to gan, ngươi dám nói với ta như vậy sao? Nói cho ngươi biết, Vân Lam Tông sẽ không bị tiêu diệt trong tay ta, trái lại, ta sẽ mang nó đến một cái đỉnh cao trước đây chưa từng có." Nói dứt lời, Vân Sơn liền bước một mạch ra bên ngoài, sau đó cước bộ đột nhiên dừng lại, nhìn Vân Vận, ông quát lớn nói: "Còn nữa, tốt nhất là ngươi hãy quên tiểu tử kia đi, đừng có si tâm vọng tưởng, cho dù hắn có trở về, lão phu cũng sẽ là người đầu tiên lấy mạng hắn." Dứt lời, Vân Sơn liền bước đi ra thẳng bên ngoài. Nương theo đó, cánh cửa chính nặng nề của đại điện cũng ầm ầm đóng lại. Nhìn cửa chính đóng chặt, bàn tay Vân Vận nắm chặt. Một lát sau, phía trên khuôn mặt xinh đẹp liền hiện lên một chút cảm xúc buồn bã và đau thương. Và đúng theo lời Vân Sơn, ngay trong đêm khuya, mang theo rất nhiều nhân mã, đám người Vân Lam Tông đã nhanh chóng bao vây Mễ Đặc Nhĩ gia tộc lại.
Bởi vậy, ngay khi phát hiện ra địch nhân, Hải Ba Đông dẫn theo rất nhiều thành viên trong gia tộc đã liền mở ra một con đường máu chống trả quyết liệt. Có thể nói, cuộc chiến lúc này là vô cùng căng thẳng. Trong đêm tối, những ngọn lửa cùng khói bụi bốc lên nghi ngút làm nơi đây trở nên cực kỳ hỗn loạn. Lúc này, Mễ Đặc Nghị gia tộc đã rơi vào tình trạng yếu thế, còn Hải Ba Đông, ông cũng bị hai tên đấu hoàng cường giả vây công vô cùng gắt gao. Trong không trung, quyền cước giữa hai bên không ngừng va chạm, làm kinh khí tung bay tứ tán, màn đêm như sáng bừng sau mỗi lần hai bên đánh tới. Tới cuối cùng, sau một hồi quyền cước va chạm, Hải Ba Đông đã liền triệu hồi ra con rồng băng được ngưng kết từ đấu khí của mình. Sau đó trong đêm tối, con rồng kia liền cất lên tiếng gầm thét rồi ngay lập tức lao về phía đối thủ và tấn công mãnh liệt. Ở phía dưới, Nhã Phi lãnh đạo tộc nhân cũng chống trả hết sức mãnh liệt. Lúc này, tất cả đều chiến đấu hết mình cho dù là liều mạng. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc đó, khi mặt trời ló dạng, trong lúc cuộc chiến giữa diễn ra quyết liệt thì Tiêu Viêm đột nhiên xuất hiện. Sau đó, anh ấy liền tung cước, đánh tan đám người của Vân Lam Tông kia đi, giải nguy cho Hải Ba Đông cứu ông một mạng. Chưa hết, ngay sau Tiêu Viêm, từng đạo thân ảnh từ đấu vương đến đấu hoàng và đấu tông cũng liền hiện ra đứng sừng sững ở giữa không trung. Nhìn đám người kia, Tiêu Viêm dõng dạc tuyên bố quát lớn nói: "Vân Lam Tông, Tiêu gia, Tiêu Viêm trở về đòi nợ đây." Nghe thấy cái tên này xuất hiện, đám người kia run sợ, còn Hải Ba Đông cùng Nhã Phi, ánh mắt vui mừng đầy kinh hỉ của hai người cũng liền hiện ra. Có thể nói, đang trong lúc cấp bách, Tiêu Viêm xuất hiện làm cảm xúc của họ như vỡ òa trong sung sướng, một cảm giác khó tả thành lời. Bất chợt, sau một hồi trầm mặc, thanh âm Hải lão vang lên nói: "Ngươi, tên tiểu tử thối này trở về rồi đấy à? Trước tiên, đem bọn ruồi nhặng này đuổi đi cái đã, sau đó ta sẽ cùng ngài nói chuyện." Nói dứt lời, lấy hiệu lệnh phát động của Tiêu Viêm, chỉ trong tích tắc, rất nhiều cường giả đã liền lao về phía trước tấn công đám người Vân Lam Tông. Nương theo đó, một cuộc chiến ngắn ngủi cũng liền diễn ra. Trong không trung, những tiếng leng keng va chạm không ngừng vang lên. Tới cuối cùng, trước sức mạnh tới từ rất nhiều cường giả Tiêu Viêm mang đến, đám người kia đã liền bị quét sạch không còn một tên. Sau đó, tất cả mọi người cũng đều hội hợp lại, nhìn thấy Tiêu Viêm thay đổi chóng mặt, mọi người vô cùng vui mừng. Nhất là nhị ca Tiêu Lệ, nhìn thấy hai đứa em của mình xuất hiện, anh ấy mừng đến phát khóc, cảm xúc lúc này tựa như vỡ òa không nói thành lời. Thời gian trôi đi, ở tại một khu rừng vắng, sau khi đặt chân tới Gia Mã Đế Quốc, Mị Đỗ Toa và Tử Nghiên rất nhanh đã lôi nhau đi tới một khu rừng vắng. Sau đó, thì thầm vào tai Mị Đỗ Toa, Tử Nghiên cũng liền rủ nàng đi chôm một vài món đồ quý ở bên trong sơn mạch. Nghe vậy, Mị Đỗ Toa cũng gật đầu hưởng ứng, nàng sẽ ở bên ngoài canh chừng cho cô nhóc kia. Và rất nhanh, có được đồng bọn, Tử Nghiên đã liền tiến sâu vào trong sơn mạch, thế nhưng chuyện lớn đã phát sinh. Ngay khi Tử Nghiên đi vào bên trong, một con ma thú lại đột nhiên xuất hiện. Sau đó, nó liền cất lên tiếng gầm mạnh mẽ. Chưa hết, hỏa diễm lúc này cũng đã trào dâng và bao phủ lại toàn bộ nơi này, vây kín Tử Nghiên ở bên trong. Tình huống lúc này là vô cùng nguy hiểm. Và liệu rằng Tử Nghiên có thoát được khỏi con ma thú kia không? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Đến đây thì hết tập 51/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.